Trường hợp này chúng ta có một nạn nhân gãy tay hoặc là gãy rạn nứt xương, chúng ta thấy nó sưng lên và đau, nạn nhân không muốn cử động phần này. Thường khi nạn nhân bị gãy tay họ sẽ tự chuyển tư thế, thì chúng ta cần phải tôn trọng cái tư thế mà nạn nhân tự chuyển về. Chúng ta không được phép yêu cầu nạn nhân phải thay đổi tay theo ý mình muốn, mà phải tôn trọng đúng vị trí mà nạn nhân chuyển về. Thì cách xử lý đối với gãy xương đó là chúng ta sẽ kiếm một cái miếng cạc tông hoặc một cái thanh gỗ cứng để làm cái nẹp giả. Chúng ta sẽ đo cùng với cái độ dài của cái phần xương bị gãy. Và miếng cạc tông này chúng ta đã bẻ cho nó vừa vặn với cái tay rồi. Nếu có thể chúng ta nên dùng một cái khăn tam giác hoặc cái khăn gì đó mềm mại, chúng ta để phía dưới để cho nó dễ chịu, thoải mái hơn cho nạn nhân. Và chúng ta sẽ dùng băng thun để chúng ta quấn lại. Chúng ta quấn không cần quá chặt như là cầm máu nhé, nhưng mà chúng ta phải quấn hơi chặt một chút để giữ cái nẹp. Bị gãy xương thì chúng ta phải cố định làm thẳng cái vị trí bị gãy xương như thế này để nó không cắt vào những cái mạch máu, để cho khả năng phục hồi của nạn nhân tốt hơn. Trường hợp này rất là đau thì chúng ta sẽ dùng đá lạnh chườm để giảm đau cho nạn nhân. Sau đó chúng ta sẽ nhanh chóng đưa nạn nhân đi vào bệnh viện. Trường hợp này nạn nhân đạp phải cục đá rồi, chúng ta thấy ngay cổ chân bắt đầu ngay cái mắt cá nào cũng tụng nó sưng và nó có đau sưng và có bầm phía dưới, có là chảy máu ở phía dưới, thì chúng ta có thể nghi ngờ là nạn nhân bị tổn thương mô mềm. Đầu tiên là chúng ta phải cho nạn nhân nghỉ ngơi cái phần chân đó, không cho di chuyển. Sau đó chúng ta cho chân lên cao lên. Rồi bây giờ chúng ta sẽ băng bó cái cổ chân nạn nhân lại. Thì khi băng bó chúng ta sẽ băng bó như sau. Rồi chéo qua, chéo lại phía dưới này, chéo qua. Như vậy chúng ta sẽ băng chéo qua chéo lại ha, để làm giảm chảy máu, giảm sưng ở cái phần cổ chân này. Và chúng ta sẽ theo dõi, nếu trong 24 tiếng, tức là sau một ngày mà mình thấy cái chỗ này nó đỡ, nó bớt đau và nó giảm sưng, thì chúng ta có thể ở nhà để nó bình phục. Còn nếu mà sau khi băng bó xong, chúng ta để khoảng nửa tiếng, cái băng thun này chúng ta để khoảng nửa tiếng ha. Chúng ta chườm đá lạnh. Chúng ta để khoảng nửa tiếng thôi. Và sau đó chúng ta mở ra và chúng ta nghỉ ngơi. Một ngày sau mà nếu chỗ này nó đau hơn so với hôm trước và nó sưng lên nữa thì có thể là nó bị rạn xương hoặc là trật khớp hoặc có những cái tổn thương nặng hơn. Thì qua ngày hôm sau chúng ta mới cần phải đi bệnh viện. Tổng kết, khi nạn nhân bị gãy tay, gãy xương cần phải giữ nguyên, không được thay đổi tư thế của bộ phận lúc bị gãy. Sử dụng bìa cắt tông cứng hoặc gỗ để làm nẹp và băng thun để quấn cố định vị trí bị gãy. Khi tổn thương mô mềm, có thể cố định và chườm đá tại nhà để giảm đau và giảm sưng. Sau 24 tiếng vẫn còn đau nhức, nạn nhân cần di chuyển vào bệnh viện để được kiểm tra kỹ hơn.